Xin chào các bạn. Turkmenistan được coi là một trong những quốc gia chưa được khám phá và hấp dẫn nhất ở châu Á. Trong lịch sử, vùng sa mạc này là nơi giao lưu của nhiều nền văn minh. Nó liên tiếp bị Alexander Đại Đế, người Ả Rập và người Mông Cổ chinh phục trong hàng ngàn năm. Năm 1925, Turkmenistan trở thành một nước cộng hòa thuộc Liên bang Xô Viết, được gọi là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết Turkmen. Cho tới ngày 27 tháng 10 năm 1991 thì đất nước này mới giành được độc lập sau khi Xô Viết tan rã. Cái tên Turkmenistan có nguồn gốc từ tiếng Ba Tư, có nghĩa là vùng đất của người Turkmen. Hiện nay, vùng đất này rộng khoảng 488.100 km2, nhưng chỉ có khoảng 5.944.000 người sinh sống, theo số liệu năm 2020, khiến Turkmenistan trở thành một trong những quốc gia có dân cư thưa thớt nhất ở châu Á, chỉ sau Mông Cổ và Kazakhstan, với mật độ dân số chỉ khoảng 12 người trên 1 km2. Về vị trí địa lý và địa hình, Turkmenistan nằm ở phía tây nam của khu vực Trung Á. Quốc gia này giáp với Kazakhstan ở phía tây bắc, Uzbekistan ở phía đông bắc, Afghanistan ở phía đông nam, Iran ở phía tây nam và biển Caspi ở phía tây. Ngoại trừ một số ngọn núi ở rìa phía đông và phía tây, thì phần còn lại của Turkmenistan khá bằng phẳng, với hơn 70% diện tích sa mạc cùng với các thảo nguyên khô. Chỉ 4% diện tích đất nước thích hợp cho việc trồng trọt, nằm rải rác ở chân núi Kopidak, trong các đảo của sông Mugab và sông Tezen. Ở phía đông lưu vực sông Amu Darya và phía đông biển Caspi, với hoạt động nông nghiệp chính là trồng cây bông và lúa mì. Điểm cao nhất của Turkmenistan là đỉnh núi Airi-Baba, nằm trên biên giới phía đông với Uzbekistan, với độ cao 3.139 m so với mực nước biển. Trong khi đó, điểm thấp nhất của đất nước là trầm tích Akyagaya thuộc hồ Sarigami, nằm dưới mực nước biển khoảng 100 m. Một dãy núi quan trọng khác của Turkmenistan là Kopedak, nằm dọc theo biên giới với Iran. Vùng núi này có địa chấn cao, từng là nơi xảy ra động đất kinh hoàng 7,3 độ Richter vào năm 1948, cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi những ngọn núi thấp và các sườn dốc cùng nhiều cồn cát nhấp nhô. Khu vực này cũng là nơi sinh sống của một số loài động vật quý hiếm như báo gấm, linh cẩu sọc. Dưới chân của các dãy núi là các khu định cư chính của Turkmenistan, bao gồm cả thủ đô Ashgabat. Nguồn nước của các ốc đảo tại đây được cung cấp bởi một số con sông nhỏ cùng với nước suối từ trên những dãy núi đổ xuống, tạo thuận lợi cho sự phát triển nông nghiệp với cây trồng chủ yếu là nho, bông và lúa mì. Chiếm toàn bộ miền trung của Turkmenistan từ biên giới phía bắc đến phía nam là sa mạc Karakum. Đây là khu vực rộng lớn nhất của đất nước, có diện tích tới 350.000 km2, nhưng lại là nơi có dân cư thưa thớt nhất đất nước. Cảnh quan đặc trưng của sa mạc là các dặng cát và đầm muối nhỏ. Thảm thực vật ở đây chủ yếu là cỏ và cây bụi. Tuy không có nhiều nước trên bề mặt như các ốc đảo, nhưng Karakum lại có nguồn nước ngầm dồi dào. Ẩn dưới những lớp cát mịn, người dân ở khu vực này thường đào giếng sâu để lấy nước phục vụ cho các hoạt động nông nghiệp cũng như cuộc sống sinh hoạt hàng ngày. Hệ động vật của sa mạc chủ yếu là các loài gặm nhấm, rắn, than lằn và côn trùng. Một số động vật có vú cũng được tìm thấy, bao gồm cáo, linh dương và sói. Cừu và lạc đà cũng là hai loài động vật đặc trưng của sa mạc. Đặc biệt hơn cả, nằm ngay giữa sa mạc rộng lớn là miệng núi lửa Darvaza, còn được mệnh danh là cổng địa ngục thế giới. Nó thực chất là một hố khí đã rực cháy không ngừng nghỉ trong suốt 50 năm. Vào năm 1971, trong quá trình tiến hành thăm dò nhiên liệu, các nhà địa chất Liên Xô đã sai sót khi khoan vào một hố khí làm mặt đất sụt xuống, tạo thành một hố sâu với đường kính 70 m, gây rò rỉ khí metan. Ngay sau đó, họ quyết định sẽ đốt cháy hố khí vừa tạo ra, vì sợ nó sẽ gây ảnh hưởng xấu đến môi trường xung quanh và nghĩ rằng khí metan trong hố sẽ nhanh chóng cạn kiệt sau vài tuần. Tuy nhiên, mọi thứ lại không diễn ra như mong đợi, để rồi cho đến tận bây giờ, ngọn lửa ấy vẫn đang bùng cháy và tạo thành một cảnh quan vô cùng ngoạn ngục cho đất nước Turkmenistan. Tên gọi cổng địa ngục do người dân địa phương đặt cho hố khí để mô phỏng đến bùn sôi và ngọn lửa màu da cam của nó. Về hành chính, là quốc gia rộng lớn, nhưng Turkmenistan chỉ được chia thành 5 tỉnh và một thành phố thủ đô là Ashgabat. Ashgabat được thành lập vào năm 1981 như một pháo đài quân sự của Nga và trở thành thủ đô của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết Turkmen vào năm 1924. Thành phố nằm giữa những bãi cát rộng lớn của sa mạc Karakum và những vách núi treo leo của dãy Kopedak, ngăn cách Turkmenistan với nước láng giềng Iran. Mặc dù phần lớn cảnh quan đô thị đã bị phá hủy bởi trận động đất Ashgabat năm 1948, nhưng sau đó nó đã được xây dựng lại với những dự án và công trình kiến trúc hoành tráng hơn. Bất kỳ ai đến với Ashgabat cũng đều phải trầm trồ trước vẻ đẹp tráng lệ với những tòa nhà được xây bằng đá cẩm thạch, có mái dát vàng, những khu vườn được chăm chút kỳ công và những tượng đài bằng đồng thau tinh xảo. Với hơn 500 tòa nhà được xây dựng bằng đá cẩm thạch đắt đỏ,
Ashgabat đã ghi tên mình vào sách kỷ lục Guinness của thế giới vào năm 2013. Có lẽ chính sự xa hoa và lộng lẫy này, cùng với những vấn đề về lạm phát, đã khiến thủ đô Turkmenistan trở thành một trong những thành phố có chi phí sinh hoạt cao nhất trên thế giới, đặc biệt là đối với những người nước ngoài sinh sống tại đây. Về thành phần dân tộc và ngôn ngữ, nhóm dân tộc chính của Turkmenistan là người Turkmen, chiếm 85% dân số. Cùng với đó, tiếng Turkmen cũng là ngôn ngữ chính theo hiến pháp của đất nước này từ năm 1991 và được đa số người dân sử dụng cho tới bây giờ. Các nhóm dân tộc thiểu số lớn của Turkmenistan là người Uzbek chiếm 5%, người Nga chiếm 4% dân số, còn lại là những nhóm dân tộc nhỏ hơn như người Kazakhstan, người Tatars, người Ukraine, người Kut, người Azeris. Về tôn giáo, Turkmenistan là một quốc gia thế tục và có quy định về quyền tự do tôn giáo của công dân. Nhưng theo các thống kê gần đây thì đạo Hồi chiếm 89% dân số cả nước, Cơ đốc giáo chiếm 10%, còn tôn giáo khác và các chủ nghĩa vô thần chỉ chiếm 1% dân số. Vào thời Xô Viết, tất cả các tín ngưỡng tôn giáo đều bị coi là mê tín dị đoan. Hầu hết các trường học tôn giáo đã bị cấm và phần lớn các nhà thờ Hồi giáo đã bị đóng cửa. Tuy nhiên, kể từ năm 1991, khi trở thành một nước độc lập, Turkmenistan đã thực hiện điều chỉnh chính sách để đưa Hồi giáo trở lại trong đời sống văn hóa của người dân. Chẳng hạn như việc bắt buộc được các nguyên tắc cơ bản của Hồi giáo và giảng dạy tại các trường học công lập và xây dựng thêm nhiều nhà thờ Hồi giáo ở mỗi thị trấn. Đó là lý do vì sao ngày nay, Turkmenistan lại có số lượng lớn người dân theo đạo Hồi như vậy. Về khí hậu và sông ngòi, Turkmenistan có khí hậu lục địa khô cằn với mùa đông lạnh giá và mùa hè nắng nóng. Đất nước có sự biến động lớn về nhiệt độ trong năm. Nhiệt độ thấp nhất được ghi nhận vào mùa đông ở thị trấn Serhetabat là âm 33 độ C, trong khi đó nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 50 độ C vào mùa hè tại sa mạc Karakum. Lượng mưa trung bình năm của đất nước cũng khá thấp, dao động từ 80 mm ở khu vực sa mạc và lên tới 400 mm ở các khu vực miền núi. Chính lượng mưa thấp và địa hình phần lớn là sa mạc, cho nên Turkmenistan có rất ít sông, hầu hết chúng được phân bố ở các vùng biên giới và khô cạn vào cuối mùa hè. Trường hợp ngoại lệ là sông Amu Darya, bắt nguồn từ vùng núi của Tajikistan và Afghanistan, chảy về phía bắc Turkmenistan. Đây cũng là con sông quan trọng nhất của đất nước, có tổng chiều dài lên tới 2.540 km, trở thành một trong những con sông dài nhất Trung Á. Khi sông Amu Darya vừa chảy vào lãnh thổ Turkmenistan, nó lập tức bị phân nhánh bởi kênh đào Karakum, dài 1.445 km, chảy quanh miền nam đất nước, lấy đi khoảng 15% lượng nước của dòng sông để cung cấp cho thủ đô Ashgabat và mở ra những vùng đất nông nghiệp rộng lớn. Con sông duy nhất của Turkmenistan đổ ra biển Kaspi là sông Achek. Nó bắt nguồn từ sườn núi của Pedak với nguồn nước chính lấy từ tuyết tan chảy và nước mưa. Ngoài các con sông nói trên, còn có những con sông tương đối lớn là sông Tetsen và sông Mugat. Hai con sông này tạo thành một vùng đồng bằng rộng lớn ở phía nam. Về kinh tế, theo số liệu thống kê năm 2020, GDP danh nghĩa của Turkmenistan đạt 47,35 tỷ USD. Theo đó, GDP bình quân đầu người là 7.966 USD. Nền kinh tế của đất nước chủ yếu dựa vào việc sản xuất và xuất khẩu khí đốt tự nhiên cũng như dầu mỏ. Tính đến năm 2020, Turkmenistan đứng thứ tư trong bảng xếp hạng thế giới về trữ lượng khí đốt tự nhiên với 19,5 nghìn tỷ mét khối và đứng thứ 41 về trữ lượng dầu mỏ với 600 triệu thùng. Hầu hết các mỏ chính của nguồn tài nguyên thiên nhiên quý giá này được tìm thấy ở các khu vực phía tây của đất nước, đặc biệt là ở vùng đồng bằng Kaspi. Do sở hữu trữ lượng khí đốt tự nhiên dồi dào, cho nên cư dân của Turkmenistan được sử dụng miễn phí nguồn năng lượng này và họ cũng nhận được phiếu mua xăng miễn phí từ nhà nước. Bên cạnh đó, ngành công nghiệp sản xuất bông cũng đóng góp quan trọng vào nền kinh tế của quốc gia. Năm 2019, nước này sản xuất 118.600 tấn sợi bông và xuất khẩu số lượng lớn các sản phẩm được làm từ bông sợi với trị giá lên tới 123,6 triệu USD. Mặc dù việc du lịch tới Turkmenistan gặp rất nhiều khó khăn, chẳng hạn như yêu cầu bắt buộc khách nước ngoài phải có thị thực hoặc hộ chiếu đặc biệt mới được ghé thăm đất nước, nhưng vẫn có không ít du khách lựa chọn Turkmenistan là điểm đến của mình. Theo số liệu năm 2019, quốc gia Trung Á này tiếp đón khoảng 14.450 lượt khách du lịch nước ngoài. Nếu như trong tương lai bạn có ghé thăm Turkmenistan để tham quan và khám phá, ngoài thủ đô Ashgabat và cổng địa ngục Darvaza mà 5 phút thôi có nhắc tới ở phần trước, thì các bạn có thể tham khảo một số địa điểm như sau. Thành phố Dekhistan. Thành phố này nằm trong thung lũng Mistryan ở phía tây Turkmenistan, gần biển Kaspi. Đây là một trong những nơi có cảnh quan độc đáo nhất ở Trung Á, với nhiều di tích lịch sử cổ xưa, những tòa tháp đẹp như tranh vẽ của các khu định cư cổ đại, cùng với những nhà thờ Hồi giáo cổ kính. Hẻm núi Yangikala.
Đây là một kỳ quan thiên nhiên của Turkmenistan. Điểm hấp dẫn của hẻm núi này là sự khác biệt đột ngột của những vách đá cao vút với nhiều lớp màu sắc khác nhau bao gồm trắng, xanh lá cây, hồng và đỏ. Hồ nước ngầm Câu Ata. Đây là hồ nước ấm chứa lưu huỳnh nằm sâu hơn 200 m dưới lòng đất. Bạn sẽ đi xuống hồ bằng một cầu thang dài 65 m. Tại đây bạn có thể bơi lội hoặc ngâm mình thư giãn trong làn nước nóng trong vắt với nhiệt độ khoảng 36 độ C. Bên cạnh đó, hang động trong hồ nước này còn là một di tích tự nhiên, được thành lập để bảo vệ đàn dơi lớn nhất được biết đến ở Trung Á. Thành phố cổ Mép. Đây là một trong những khu phức hợp khảo cổ lớn nhất của Trung Á. Thành phố đã từng là điểm dừng chân quan trọng trên con đường tơ lụa. Trong thế kỷ thứ 12 và 13, nó trở thành một trong những thành phố lớn nhất thế giới với dân số lên tới 500.000 người. Ngày nay, khu di tích này được bảo tồn như một công viên văn hóa lịch sử của đất nước và đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá Turkmenistan, quốc gia bí ẩn tại Trung Á. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của mình dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.